chị sẽ giới thiệu vài món squishy của chị. Và các em đã comment cho chị biết rằng là chị nên tô màu vào cho nó đẹp, thì chị đã tô theo ý kiến của em. Rất là đẹp đúng không nào? Hình dáng của pumpkin. I like pumpkin. Chị rất là thích pumpkin, rất là mềm, rất là mềm. Cái này cũng rất là mềm. Cái này giá là 2k, cái này là giá 5k, cái này là Hooper 2k. Và đó là những món hàng mới của chị, và video của chị đến đây cũng là kết thúc rồi. Xin chào các em.